Xin chào cả nhà. Bữa em trước mình đã chia sẻ cho mọi người là cái túi hầm ếch này, túi hầm ếch thối thân trước này qua cái lót túi rồi ha. Bữa nay chúng ta sẽ tiến hành đi ráp còn thành phẩm. Đây là nó có hai chiều, thân trước chúng ta sẽ ráp hai mảnh thân trước vô thành một cặp ha, cắt hai mặt phải vô với nhau, vắt đáy thân trước ha. Đây là cái thân sau nè mọi người, nó có hai mảnh ha, chúng ta úp hai mặt phải vô với nhau nhé, là gọi là vắt đáy quần thân sau. Còn chúng ta gắn sai vô để khi đóng gói người ta sẽ ráp thân sau với quần cái áo vô một bộ ha, cho nó đúng size. Ráp cái thân sau này chúng ta có hai cách để ráp. Những bạn nào mà may gia công ở nhà nói tiết kiệm chỉ thì chúng ta cứ ráp gắn vô liền với nhau, sát vô, bắt cái đường sổ sát vào với nhau, rồi hồi nữa chúng ta cắt ra thì nó sẽ không dư cái đầu chỉ, thì nó đỡ tốn chỉ ha. Chúng ta cứ để hai mặt phải úp với nhau nè, bắt sổ đáy thân sau. Là cách thứ nhất, chúng ta nối hai đầu vô với nhau và nó sát chỉ vô để hồi nữa mình cắt thì nó sẽ không dư cái đầu chỉ, cái chỉ sau đó là chúng ta sẽ cắt nó ra. Còn cách thứ hai nữa mà chúng ta không muốn cắt hàng thì chúng ta sẽ cắt bằng máy luôn. Chúng ta cũng úp hai mặt phải vô với nhau để bắt cái đáy ha. Chúng ta sẽ cua luôn ra máy bắt sổ. Khi chúng ta cua ra máy bắt sổ thì hai đầu chỉ này nó còn sát như đầu này, nó sẽ dương chỉ này. Bạn nào mà muốn tiết kiệm chỉ thì làm giống như cắt đầu, còn bạn nào mà không có cái thời gian để cắt hàng, muốn cắt máy bắt sổ luôn thì chúng ta đi cách này. Hơi tốn chỉ một chút nhưng mà không phải cắt hàng ha. Sau khi chúng ta ráp đáy sau này, ráp đáy sau xong ráp đáy trước xong rồi, chúng ta sẽ để hai cái lên hai mặt phải với nhau để ráp cái sườn quần nhé. Ráp cái sườn quần, ráp thành quần cũng có hai cách để ráp. Là chúng ta sẽ ráp một bên sườn, sau đó chúng ta đi tròn bắt luôn cái dàn quần luôn ha. Cái này gọi là cái dàn quần mà. Tròn hết cái quần luôn. Ráp tròn đi bên sườn, sau đó là đi bên dàn quần luôn. Xong rồi chúng ta quật cái sườn lên từ lai lên, cái thì đi từ lưng lên, cái thì từ lai lên. Đây là một cách ha. Còn cách thứ hai nữa, bạn nào không muốn đi tròn thì chúng ta bắt hai bên sườn trước.
Đi hai bên sườn xong rồi thì chúng ta sẽ cắt ra và chúng ta đi cái vàng, rồi cắt cái vàng không ha. Có hai cách ráp, bạn nào muốn ráp theo kiểu nào ráp. Rồi giờ bắt đầu chúng ta tiến hành đi lưng với lai.